Alo, 124567890. Đây là Đài Tiếng Nói Việt Nam, được phát thanh từ thủ đô Hà Nội. Hôm nay, ở dưới đất, tại đây, có rất nhiều thứ. ACR Top 75 và Mod 007 V3. Đây là hai con bàn phím custom có rất nhiều tính năng hay ho, build hoành tráng xịn sò. Hôm nay đây chúng ta sẽ cùng nhau build của hai con bàn phím này, nhưng mà để build nó thì chúng ta có những cái gì? Đây là switch Arco Piano series switch mới. Ở đây mình có 3 hộp. Trong nữa thì mình sẽ chọn xem nên build switch nào và con nào. Chúng ta còn có switch Arco Cream Blue, Arco Cream Yellow. Chúng ta có keycap ASA Profile PPT Double Shot, Arco cái này kiểu dạng ký tự nó hơi xám xám ấy, nó không phải là black on white, kiểu gray on white. Arco PPT keycap set MDA Profile, cái này là bộ cũng đây là cream luôn. SAL Profile ABS Double Shot Black on White. Nhờn. Hết chưa? Chưa hết. Chúng ta còn có đây một bộ nữa SL Profile White on Black. Đây là những cái gì mà các bạn sẽ được xem trong video ngày hôm nay. Bây giờ hãy cùng nhau mở hộp và build thử hai con phím này để xem âm thanh như thế nào nhé. Nói trước với các bạn là video này sẽ khá dài vì có hai con phím và rất nhiều đồ khác nhau. Hãy cùng nhau bắt đầu ngay sau intro. Bố mình nhịn lâu lắm rồi đấy nhá. Hãy cùng nhau bắt đầu ngay sau intro. Ok, tay hôm nay hơi dính dính nhỉ. Cho ông mẹ một đi. Mình sẽ mở con Mod 03 trước đi. Đây là một cái mạch với rất nhiều flex cut, socket hot swap, socket 5 chân. Đây, trên mạch có luôn logo Arco Mod 07 flex cut này, bản có núm này. Một điều nữa các bạn hãy lưu ý là con Mod 07 flex cut này thì sẽ không có LED RGB, lưu ý nhá. Đây là plate, đây là chất liệu FR4 với các cái tai để gắn gasket mount này. Một cái plate nhựa, chất liệu là nhựa polycarbonate. Đây là xốp. Các bạn sẽ có một cái tấm xốp EVA hoặc có thể là Poron. Đại khái là xốp nằm giữa plate và PCB. Và một lớp xốp mỏng nữa đặt ở dưới đáy bảng mạch. Và một lớp xốp mỏng dính hơn nữa nằm ở trên bảng mạch. Đây là 3 lớp xốp. Màu gì ạ? Màu gì ạ? Màu trắng. Đủ mà nó đẹp. Màu trắng và anode bóng ạ. Không, đây giống kiểu sơn tĩnh điện, không phải anode. Một lớp viền bằng đồng chạy xung quanh. Để biết là đồng thật hay là nhôm mạ đồng thì chút nữa mình tháo ra là biết. Ở dưới đáy này có một cục tạ đấy chắc chắn là nhôm anode màu đồng, là không phải là tạ đồng. Mod 007 V3 to đùng luôn, fit 4 góc, hai cái cạnh cắt vát quen thuộc của Mod 007 để các bạn tóm tay và cầm. Ốc chúng ta có 6 con ốc, cổng USB-C ở phía trên thụt khá sâu vào trong, nhưng mà cái lỗ này to lắm, anh em khả năng vẫn cắm vào cáp custom. Ở bên trong xem nào, cổng USB-C với cái mạch và dây nối như thế này để các bạn sử dụng gasket mount. Và đây là 6 con ốc 4 cạnh để các bạn tháo cái tạ đồng phía sau ra. Thì đó là unbox nhanh con Mod 07. Còn bên trong còn những cái gì nữa ta? Một cọng cáp Arco xoắn, hai đầu làm bằng nhôm và hai chân cắm hạ vàng. Cáp này góc xoắn sẵn, khá là mềm. Arco rất chu đáo cho các bạn thêm một cái bảng mạch phụ nữa. Đây, tất cả cổng USB-C phụ để trong trường hợp anh em mà build có bị đứt, có bị gãy hay có bị hỏng gì thì còn một cái chân cắm nữa để backup. Một bộ stabilizer plate mount. Và stabilizer này giống cái con Munchkick lần trước mình làm review cho các bạn con M1 ấy. Thì đây là cái dạng stabilizer mới của Arco với cái chân ở bên trong, chân stand bên trong bọc sẵn silicone để các bạn không cần phải holy mod. Rất ok. Đây là cái núm này. Núm này là kim loại nhưng mà hơi bồi một tí, nó vẫn làm cái núm trơn tuồn tuột, không có cái khía gì ở đây cả để các bạn tóm tay nó dễ, núm trơn tuồn tuột luôn. Chúng ta còn có một cái switch puller làm bằng kim loại này. Trong này là ốc arc và các loại gasket silicone. Ốc này là ốc để gắn standoff cho cái plate nhựa, và ốc này là ốc backup dành cho cái vỏ trong trường hợp các bạn làm mất ốc. Ok, phụ kiện rất đầy đủ và rất chu đáo. Anh em có thể build hoàn chỉnh mà không cần phải chế độ hay là thêm bất cứ một cái gì cả. Rất là ok. Thậm chí nó có các mạch daughterboard backup. Đây là một cái điều mà mình đánh giá rất là cao. Một điều khá trêu đó là trước kia cái series ACR là viết tắt của acrylic. Tức là những cái con dòng ACR này sẽ là bàn phím nhựa với dạng nhựa acrylic stack lên nhau. Nhưng mà không hiểu sao Arco nâng cấp cho dòng ACR này lên vỏ nhôm nhưng mà vẫn giữ cái tên là ACR. Bây giờ nó còn là acrylic ở đâu mà vẫn giữ tên acrylic. Anh em lưu ý nhé, ACR Top 75 nó là vỏ nhôm. Đây, cái giấy sử dụng đây. Mạch. Chà. Đây là mạch hot swap 5 chân. Có RGB.
Nhưng mà dòng ACR này là không có núm, anh em lưu ý. Các bạn muốn núm thì phải mua mod 007. Dòng ACR được cái là có led. Một cái rất một người nữa là có rất nhiều cái chân đồng chờ để gắn led ở trên viền nhưng mà không có led viền các bạn nhé. Xung quanh cái mạch này có rất nhiều cái chân chờ để hàn led vào đây nhưng mà không có led. Các bạn chỉ có led RGB. Ôi rồi, không có led RGB luôn, cũng có chân chờ. Mình tưởng cái mạch này có led RGB bởi vì nhìn có cái lỗ vuông ở đây, khi mình nhìn kỹ cái lỗ vuông này trống không. Ở đằng sau cũng có cái 4 cái chân đồng chờ để các bạn hàn led RGB vào đây. Nhưng mà con này không có một cái led nào. Xung quanh viền này lẫn cả socket này tất cả đều là chân đồng chờ để gắn led nhưng mà không có một cái led nào đây cả nhá. Anh em lưu ý con này sẽ không có led. Nhưng mà được cái là hot swap 5 chân mạch xuôi socket của CIY. Chúng ta có một cái plate FR4 rất đẹp. Và đúng như cái thiết kế của nó, các cái tai ở đây để các bạn bắn ốc từ dưới lên trên. Thế nên chúng ta gọi cái bàn phím này là con top mount bởi vì nó gắn lên trên phía trên của cái vỏ. Xem nào, phụ kiện, một sợi cáp USB và vẫn là cáp giống với cả Moc 07V3 là một cọng cáp nhựa mềm, hai đầu mạ vàng. Không hẳn là giống đâu. Cái chỗ tóm vào để cắm vào này nó không phải là bằng nhôm, chỉ làm cao su thôi. Úi chà. Ở bên dưới còn một cái plate nữa làm bằng đồng confirm, còn này đồng chuẩn. Ui xồi ôi, trông như kiểu vàng vô số 9 nha. Plate bằng đồng rất nặng thì cái plate bằng đồng nó sẽ đem lại cho các bàn phím của bạn trọng lượng cao hơn so với plate FR4 là một này. Thứ hai là âm thanh chắc chắn nó sẽ cứng và đánh hơn so với plate FR4. Tiếp theo chúng ta có xốp, rất nhiều xốp. Đây là một lớp xốp nằm trên bảng mạch này. Một lớp xốp nữa cũng là xốp Poron nằm giữa plate và mạch. Stabilizer plate mount giống hệt con Moc 07V3. Keycap puller, có switch puller và có một cái con lục giác để các bạn vặn. Ốc này và standoff này, ốc vỏ cây, standoff để gắn plate. Và đây là những cái tai silicone để các bạn xỏ vào cái tai bắt ốc ở trên plate. Ok, phụ kiện là như vậy. Đây là cái phần top frame. Và như các bạn nhìn thấy thì trong này sẽ là những cái chỗ để bắt ốc của plate vào. Nhôm anode rất đẹp, đẹp vãi chưởng luôn đấy. Anode rất là tốt. Cái này thua gì mấy con Moc 07 đấy trước đâu. Đây là phần đáy, các bạn sẽ có một lớp silicone rất dày như cái miếng thạch dừa màu đen luôn. Thạch dừa này, thạch dừa bóng đêm. Đây là cái đáy thì mỏng hơn rất là nhiều. Và có cái logo là ACO ACR Top 75 được dán lên phía sau như kiểu dạng sticker làm bằng kim loại dán lên phía sau. Phít cao su 4 góc và 1 2 3 4 5 10 lỗ bắt ốc. Và cổng USB-C ở đây. Thì các bạn sẽ nối cái phần dây cắm này ở trên mạch vào cổng USB-C này. Đó là tất cả phụ kiện. Bây giờ cùng nhau build con Moc 07 trước và sau đó chúng ta sẽ build tiếp con ACR75 để các bạn nghe xem âm thanh như nào nhé.
Và đó là hai mẫu bàn phím mới nhất đến từ ACO, hai mẫu bàn phím được gọi là nằm trong series high-end của thương hiệu ACO mà các bạn có thể mua ngay bây giờ. Mình sẽ lấy link dưới phần mô tả video cho anh em nào quan tâm. Thì Mod 007 V3 và ACR Top 75, anh em thích mẫu nào hơn và các bạn mong chờ một cái gì đó mới đến từ ACO. Các bạn nghĩ rằng hai mẫu bàn phím này đã ok chưa, âm thanh nó ngon chưa, và cái thiết kế của hai con bàn phím này các bạn có góp ý gì không? Mình sẽ chuyển lời đến thương hiệu ACO và để cho anh em có những cái đóng góp được thương hiệu ACO gọi là lắng nghe và thay đổi. Biết đâu sau này tương lai sẽ có những mẫu bàn phím mà nó phù hợp với gu của từng người. Thì video như vậy thôi. Hy vọng mọi người thấy video này hữu ích. Đừng ngại lại một like và subscribe, video hoàn toàn miễn phí. Và mình sẽ gặp lại các bạn trong nhiều video khác, nhất là về Mai Thùy nhựa. Chính xác bây giờ là Mai Thùy nhôm này, cái dịu nhôm hết này. Xin chào anh em, hẹn gặp lại trong các video khác. Peace.